Tôi có bạn gái rồi, cô đừng mê tôi nữa. Cô hiểu không? Bạn gái tôi đẹp hơn cô, cao hơn cô, tóc thẳng hơn cô, và không có băng đô. Tôi là vợ sắp cưới của Hải Đăng. Cái hạng người mà lừa gạt người khác vậy, cô đừng tránh xa đi. Nếu như Hải Đăng làm em vui, anh sẵn sàng lùi lại. Nhưng rõ ràng Hải Đăng đang đùa giỡn với em mà. Im đi, đừng có nhắc tới anh ta nữa.